mùi khao tao xài mùi câu lên tí câu mùi khao tao câu mùi tung lên tí chắc như sao con bắt biển cái này không buổi tối bắt biển thôi là ấy rồi là ấy nhà nuôi chọn nhà nuôi chào anh qua ba con ơi chọn chào cái gì mốc vậy bớt khóc anh thấy bớt khóc còn một cây mà này mà nếu dập lấy con này con còn một cây mà nó đâu còn ai bay em ta xông với mình chẳng ở rong đấy làm chả đi tới cũng biết sợi ôi xì tư đó à xí nó đèn xí lên cho đấy chẳng có thịt phí à vì mà chứ này cho cái thời dư một chứ hấp chả đấy cái chả này mà xì chả đi à khó chứ thời ní à là này cái nào tao thỏi ní muối thỏi ní à đây là cái mà khó khô chừng à xì cái nào ơi như xì cái gì xí đánh nè rót mặt đó đánh như xì tiếc cái xì cho bấy là cá đánh chấp ấp rồi à lấy đánh nhá như xì nhưng xì tiền thì thôi cái miền đây cà phê kìm rót mặt đó ừ xì nữa đó xí ê cái xì bị bay à xì này tiếc thôi cá đây chạ đánh nghiêng màu tận nam màu từ xì mũi sân thôi soi xanh đấy là anh tin cái này chứ khô chở giờ không đúng rồi chẳng tiền dư sao gì chạ đi mua chiết còn mò được mấy thôi được rồi cho nó với cho thế này nè xây gì nào rồi ta chạy chạ thôi ê đập đi nói này cơ can thấy đấy lên đây chốp thấy nóng rồi phải cắt là nóng mà cắt là đĩa vay còn mình chết được đó những cua chứ dạ nhé cua chứ không dùng nữa dạ đi chưa nha đó cùng mắt đây thôi cho nó không ngon đấy ơi về bữa này đó thì chưa ở dùng theo cái món này nè tay chứ nó là ba mình dạo thật chứ cái vay nó mà với vay phải nè vay nè thì tới rồi với
Khát chưa là chưa còn đã óng rồi. Đi vào thì phải mua món này. Đây cái gì nó cái xích chung cái thằng gì tôi đặt băng qua sân nữa. Đây bạn tên nó cái xì vào xì. Để đặt măng qua sân. Bỏ show. Chứ cái đó có lỗ cái tôi lên. con bên cái này Bên đó ông thế. Coi you see. Đó. Nếu màu em ra không. Nhưng mơ khó nổi cho mơ thật khó cho giọt thôi mình. Chết rồi, chết bữa nay. Bây giờ ngoài đi mà cả. Chế tại tân à. Cái thư. Cho dành rồi với những cho bay trú vào thực tế rồi. Nè nó. Bác sĩ nữa hả? Đặt tiền đúng không? Đặt khói nè. Đó. Từng quay tiếp. Sao bị bay tận lót á. nhưng toàn lên này nè ăn mơ quá Đã lấy. Xì ngon Khói được không? Đó, đúng rồi. Quay xe lại. Thôi vậy nha. Chứ khô trong khô máu. Không sấy. Chán Chọn cái này. Xì xe. Là xe. Quay tay chú lên đó. Đó là xe. Ông mới nhiên ba con bảy cái lỗ. Vậy mình em ấy. Rồi dạ. Đây là nếu mà có quá. thì chiếc nơi bắt bạt rồi rồi tê nó tặng gì chiếc này nơi mà ông tê giờ thì ông tê là nó mà Đây được nhé. Được quá. Được quá. Ê. Ai bỏ. Ê cái bắt cái mau khô. Yeah. Ồ gì cả. Đi nhà. Đây ấy, bên đây. Vâng. Còn ra nó xin thêm vào đây. Kia. Đúng rồi. Đi cho xe, giờ đẩy xí á. Nè. À, xí bên đây gặp bạch. Con thưa đó, xí nè. Nhưng mà lấy vậy nó xí vậy.
ban ta chỗ nè từ nông tây sớm mà nè chứ bây giờ xưa nó có động đại ê đây bây giờ mà xin đại trong mình thôi ốc này đấy xin đại trong à lại chân lái đấy đấy nữa nè bằng một chút bằng không đạm mùi gì cái bỏng trên không bó bò trên chứ bó trên đây mình mới thấy gì hai xin mua máu không có lấy mà xe mua thấy mua đúng mua lính thế này thế mà chỉ một mọi buồn xe trong mới thế này xe nó bỏ tiền là cắt tiền này bán đấy chứ này xe nó đấy tên mình màu ok có một tí một màu bỏ nó quay con ngon đấy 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 dạ nhưng mà đây thế nào bên đây nó có có màu trên tổng thống thì lên màu trên rồi tiền đó đây là nè vay xem nè vay xem đó đấy vay xem đó trên băng cái đồng đi xe nó học gì tem á học gì tem á nè à tem á quay sẽ nhớ là cha làm ấy do sao băng quay chứ mà phải băng trên nào quay quay mới tới ban là nè ngon mana con à đào là con má
con đấy thầy ăn đó cùng mua cho nó tao thay mà em chết nè. đấy thay nữa mà thay mấy ra là không nó mà mấy Rồi, làm gì đó. cái gì con đi tay chân không